bao giờ bạn đang ngồi trước màn hình máy tính, tay vẫn gõ, miệng vẫn trả lời tin nhắn công việc, nhưng trong lòng tự nhiên bật lên một câu rất nhỏ: mình không muốn sống theo kiểu này nữa. Không phải vì công ty quá tệ, không phải vì sếp vừa mắng, cũng không phải vì có chuyện gì thật nghiêm trọng xảy ra. Chỉ là một buổi sáng rất bình thường. Bạn thức dậy, nhìn cái áo sơ mi treo ở ghế, nhìn chiếc laptop đang sạc, đèn nhấp nháy, và thấy trong người nặng như có ai đặt một tảng đá lên ngực. Bạn biết mình phải đi làm, nhưng bạn cũng biết mình không còn vui khi đi làm nữa. Và điều làm mình sợ nhất là mình cũng không dám nghỉ. Có một người tên là Minh. Minh 32 tuổi, làm nhân viên kinh doanh cho một công ty phân phối thiết bị văn phòng ở quận Bình Thạnh. Công việc của Minh không phải dạng hào nhoáng gì. Sáng đi gặp khách, chiều về làm báo giá, tối trả lời tin nhắn Zalo, cuối tháng chạy chỉ tiêu. Lương không cao đến mức dư giả, nhưng cũng đủ để Minh phụ ba mẹ ở quê mỗi tháng vài triệu, trả tiền thuê phòng, tiền góp chiếc xe máy, và lâu lâu mời bạn gái đi ăn một bữa, không cần nhìn giá quá kỹ. Minh từng thích công việc này. Hồi mới vào làm, Minh thấy mình năng động. Mỗi lần chốt được đơn hàng, nghe tiếng tin báo chuyển khoản, Minh có cảm giác mình đang tiến lên. Anh từng khoe với mẹ qua điện thoại: con ổn rồi, mẹ đừng lo. Mẹ ở quê nghe vậy thì cười, dặn anh ăn uống đàng hoàng. Ba thì ít nói hơn. Ba chỉ hỏi: công việc chắc không? Minh đáp: chắc. Lúc đó, anh cũng tin là chắc thật. Nhưng có những thứ không sụp xuống trong một ngày. Nó mòn dần, mòn như đế giày đi qua cùng một con đường muộn sáng. Mòn như cái cách người ta trả lời: dạ em biết rồi, dù trong lòng không còn muốn biết thêm gì nữa. 3 năm sau, Minh bắt đầu sợ tiếng chuông báo thức. Anh đặt 3 cái chuông: 6 giờ 30, 6 giờ 40, 6 giờ 50. Chuông đầu tiên reo, anh tắt. Chuông thứ hai reo, anh mở mắt nhìn trần nhà. Chuông thứ 3 reo, anh ngồi dậy, nhưng không đứng lên ngay. Có những buổi sáng, anh ngồi im trên mép giường, chân chạm nền gạch lạnh. Ngoài hẻm, tiếng xe bắt đầu đông, mùi nước xả vải từ nhà bên cạnh bay qua. Và anh tự hỏi, hôm nay mình lại phải diễn vai một người ổn nữa sao? Công ty của Minh không xấu, đồng nghiệp cũng không tệ. Sếp của anh, chị Hạnh, là người làm việc nhanh, nói chuyện thẳng, đôi khi gắt, nhưng không ác. Vấn đề nằm ở chỗ, mọi thứ cứ chạy liên tục. Chỉ tiêu tháng này chưa xong, tháng sau đã giao. Khách hàng hôm qua còn hứa mua, hôm nay đổi ý. Một hợp đồng đang chuẩn bị ký, thì bên kế toán báo thiếu giấy tờ. Trong nhóm chat công ty, tin nhắn có thể đến lúc 10 giờ đêm. Mai ai xử lý giúp chị báo giá này gấp? Minh nhiều lần mình không trả lời, nhưng rồi anh vẫn trả lời. Vì nếu không, sáng mai có thể bị hỏi: em không thấy tin nhắn hả? Anh từng tự nhủ: thôi dám, ai đi làm mà chẳng mệt. Đời là vậy, có việc là may rồi. Những câu này không sai, nhưng đôi khi, những câu đúng lại được mình dùng như một cái nắp, đậy lên nỗi mệt thật của mình. Minh không cho phép mình than. Anh là con trai lớn, ba bị đau khớp, làm ruộng ít lại. Em gái đang học cao đẳng ở Cần Thơ. Mỗi tháng Minh gửi tiền về, không nhiều, nhưng nếu thiếu thì ở nhà sẽ chật vật. Bạn gái Minh, Trang, làm giáo viên mầm non. Hai đứa từng nói, năm sau nếu ổn thì cưới. Chứ ổn, treo lơ lửng như một cái điều kiện, không ai định nghĩa rõ. Ổn là có tiền tiết kiệm bao nhiêu. Ổn là công việc không quá áp lực. Ổn là không còn cáu nhau vì những tin nhắn trả lời chậm. Minh không biết. Anh chỉ biết mình đang ngày càng ít cười. Trang là người nhận ra trước. Có lần tối thứ Bảy, hai đứa hẹn nhau ăn bún bò ở một quán quen trên đường Lê Văn Sĩ. Trang kể chuyện trong lớp, có một bé cứ giấu bánh trong túi áo để mang về cho mẹ. Câu chuyện đáng yêu, nhưng Minh chỉ gật, mắt vẫn nhìn điện thoại. Khách vừa nhắn hỏi sao báo giá tăng. Sếp vừa tag tên anh trong nhóm. Trang im một lúc, rồi hỏi, anh có nghe em nói không? Minh giật mình, có, bé gì đó mang bánh về cho mẹ. Trang thở ra, anh lúc nào cũng ở đâu đâu. Minh khó chịu, không phải vì Trang nói sai, mà vì cô nói đúng. Anh đặt điện thoại xuống, nhưng chưa đầy 2 phút sau, anh lại cầm lên.
Tối đó, hai người cãi nhau nhẹ, không ai nói lời nào, nhưng khoảng cách thì rõ. Trang bảo, em không cần anh lúc nào cũng vui, nhưng em cần biết anh đang sống hay chỉ đang cố tồn tại. Câu đó đi theo Minh nhiều ngày, rồi đỉnh điểm đến vào một sáng thứ Tư. Hôm đó, trời Sài Gòn mưa từ sớm. Mưa không lớn, nhưng dài. Minh khoác áo mưa, chạy xe từ phòng trọ ở Gò Vấp qua công ty. Đường kẹt ở đoạn Phan Văn Trị. Nước bắn lên, ướt gấu quần. Một chiếc xe buýt ép sát, còi inh ỏi. Minh đến công ty trễ 15 phút. Vừa gửi xe xong, điện thoại báo 5 cuộc gọi nhỡ của khách. Anh gọi lại. Khách nói sẽ hủy đơn, vì bên khác giá tốt hơn. Minh đứng dưới mái hiên, nước từ áo mưa nhỏ xuống nền. Anh nghe khách nói, mà trong đầu trống rỗng. Lên phòng làm việc, chị Hạnh gọi anh vào họp nhanh. Chị không quát, chỉ nói, Minh, tháng này em đang thấp nấc nhóm. Chị biết em có cố, nhưng công ty cần kết quả. Câu công ty cần kết quả không mới, nhưng hôm đó, nó rơi vào Minh như một giọt nước cuối cùng. Anh quay về bàn, mở file báo cáo. Các con số hiện trên màn hình. Tên khách hàng, doanh thu, tỷ lệ hoàn thành. Tự nhiên mắt anh nhòe đi. Anh tưởng do mưa, do thiếu ngủ. Nhưng không, anh đang khóc. Không thành tiếng, chỉ là nước mắt chảy ra, rất lặng. Một người đồng nghiệp ngồi bên cạnh hỏi nhỏ, ê, ổn không? Minh vội cúi xuống lấy khăn giấy, nói, không sao, chắc cay mắt. Nhưng anh biết, không phải cay mắt. Đó là lần đầu tiên sau nhiều năm, cơ thể anh nói thật trước cả miệng anh. Trưa hôm đó, Minh không ăn cơm cùng mọi người. Anh xuống quán cà phê nhỏ dưới tòa nhà, gọi một ly đen đá nhưng không uống. Anh ngồi nhìn dòng xe qua cửa kính, nghe tiếng muỗng chạm ly, tiếng nhân viên gọi số bàn, tiếng mưa lộp bộp trên mái hiên. Điện thoại vẫn rung, nhưng anh úp xuống. Trong đầu anh hiện lên một suy nghĩ rất mạnh. Hay là nghỉ việc, nghỉ đi cho khỏe, nghỉ xong rồi tính. Nhưng ngay sau đó, một loạt câu hỏi kéo đến. Tiền phòng tháng sau thì sao? Tiền gửi về quê, ba mẹ sẽ nghĩ gì? Trang có thất vọng không? Hồ sơ mình có đủ tốt để tìm việc khác không? Nếu nghỉ rồi, lại hối hận thì sao? Nếu ở lại, thì mình còn chịu được bao lâu? Mình thấy mình như đứng giữa một cây cầu. Phía trước mù sương, phía sau cũng mù sương. Bước tiếp thì sợ kiệt sức, quay lại thì không có đường, đứng yên thì cũng mệt. Chiều đó, Minh xin về sớm, lý do là đau đầu. Thật ra, anh đau ở một chỗ khó gọi tên hơn. Về tới phòng, anh không bật đèn. Phòng trọ nhỏ, có một cái bàn làm việc kê sát cửa sổ. Vài chậu cây xương rồng đã lâu không tưới. Đống quần áo chưa gấp trên ghế. Anh nằm xuống sàn, không thay đồ, nhìn cánh quạt quay chậm. Tin nhắn của mẹ hiện lên. Tháng này, nếu được, con gửi sớm cho mẹ chút. Ba đi tái khám. Minh nhìn dòng chữ đó rất lâu. Anh thương mẹ, anh thương ba, anh cũng thương chính mình. Nhưng cái thương dành cho mình, dường như lúc nào cũng xếp sau cùng. Tối, Trang gọi. Minh không nghe lần đầu. Lần thứ hai, anh bắt máy. Trang hỏi, anh sao vậy? Minh im. Rồi không hiểu sao, anh nói thật. Anh mệt quá, anh không muốn đi làm nữa. Nhưng anh cũng không dám nghỉ. Đầu dây bên kia, im vài giây. Minh chờ một lời trách, hoặc một lời khuyên kiểu, ráng lên. Nhưng Trang chỉ nói, vậy hôm nay, mình đừng quyết định gì hết. Anh ăn gì chưa? Câu hỏi đó làm Minh bật khóc lần nữa. Không phải vì nó giải quyết được vấn đề, mà vì lâu rồi, không ai hỏi anh, bằng một giọng không đòi anh phải mạnh mẽ. Tối đó, Trang đặt cho Minh một tô cháo qua app. Còn Minh, sau khi ăn được nửa tô, lấy một cuốn sổ cũ ra. Ông không biết viết gì. Cuối cùng, anh viết 3 dòng. 1. Mình đang rất mệt. 2. Mình sợ thất bại. 3. Mình cần được nghỉ, nhưng chưa biết nghỉ bằng cách nào. 3 dòng chữ đó không làm cuộc đời anh đổi khác ngay. Sáng hôm sau, công việc vẫn còn, chỉ tiêu vẫn còn, tiền nhà vẫn phải trả.
Nhưng có một điều nhỏ đã khác. Mình ngừng giả vờ rằng mình không sao. Nghe đến đây, mình thử dừng lại một chút. Có những lúc, trước khi nghĩ đến nghỉ việc hay tiếp tục, điều đầu tiên mình cần làm là nhìn rõ mình đang khổ ở đâu. Nghe thì đơn giản, nhưng không dễ, vì chúng ta quen bỏ qua tín hiệu của thân và tâm. Đau vai thì dán cao, mất ngủ thì uống cà phê để gắng gượng thêm, buồn thì lướt điện thoại. Chúng ta cứ sửa phần ngọn, trong khi phần gốc vẫn âm thầm kêu cứu. Khi nhìn theo tinh thần chánh niệm, có một điều rất đời thường. Mình dừng lại để biết chuyện gì đang thật sự xảy ra. Không phải dừng lại để buông xuôi, không phải dừng lại để phán xét bản thân, mà dừng lại như một người ngồi xuống cạnh chính mình và hỏi: này, mấy năm qua bạn đã chịu đựng những gì? Nỗi khổ khi được nhìn rõ thì chưa chắc biến mất ngay, nhưng nó không còn là một đám mây đen vô hình đè lên mình nữa. Nó có hình dạng hơn, nó có tên hơn, và khi nó có tên, mình mới có thể chăm sóc nó từng bước. Mình bắt đầu bằng những việc rất nhỏ. Anh không nghỉ việc ngay. Anh cũng không ép mình phải yêu công việc trở lại ngay. Anh chỉ thử quan sát một tuần. Lúc nào mình mệt nhất? Việc gì làm mình kiệt sức nhất? Mối quan hệ nào khiến mình căng nhất? Điều gì mình có thể điều chỉnh mà không làm mọi thứ đổ vỡ? Anh nhận ra mình không chỉ mệt vì bán hàng. Anh mệt vì luôn sẵn sàng 24/7. Mệt vì không dám nói không. Mệt vì mỗi lần bị từ chối, anh thấy giá trị của mình cũng bị từ chối theo. Mệt vì tự biến lương tháng thành thước đo xem mình có đáng tự hào hay không. Nhận ra những điều đó không dễ chịu. Tuần sau, mình nói chuyện với chị Hạnh. Anh chuẩn bị trước, viết ra ý chính để không nói trong cảm xúc. Anh không than vãn, anh chỉ nói: em muốn làm tốt, nhưng thời gian gần đây em bị quá tải. Em xin phép sau 8 giờ tối, nếu không có việc thật sự khẩn, em sẽ phản hồi vào sáng hôm sau. Và em muốn cùng chị xem lại danh sách khách hàng, để ưu tiên những nhóm có khả năng chốt cao hơn. Chị Hạnh hơi bất ngờ, chị không vui ngay, nhưng cũng không phản đối hoàn toàn. Chị nói sẽ xem, chỉ vậy thôi. Không phải một chiến thắng lớn, nhưng với mình, đó là lần đầu tiên anh đặt một ranh giới mà không xin lỗi vì mình là con người. Ở nhà, mình gọi cho mẹ, anh vẫn gửi tiền. Nhưng nói thật, tháng này hơi khó, xin mẹ cho anh gửi làm 2 lần. Mẹ im một chút rồi nói: khó thì nói, đừng tự ôm. Mình nghe câu đó mà thấy cổ họng nghẹn lại. Hóa ra, có những áp lực mình tưởng không thể chia sẻ, nhưng một phần là do mình chưa từng thử nói bằng sự thật. Với Trang, mình tập để điện thoại úp xuống khi hai người ăn cùng nhau. Ban đầu anh vẫn bồn chồn, tay cứ muốn chạm vào máy. Trang không ép, cô chỉ cười: 5 phút thôi cũng được. 5 phút rồi thành 10 phút. Có hôm mình vẫn thất bại, vẫn mở điện thoại giữa bữa ăn, nhưng anh không còn tự ghét mình như trước. Anh nhận ra chăm sóc thân tâm không phải là một dự án hoàn hảo. Nó giống như tưới lại một cái cây đã khô đắt lâu này. Không thể đổ ào một xô nước rồi mong cây xanh ngay. Phải tưới từng chút, đều đặn, vừa đủ. Có thể bạn cũng đang giống mình, không còn vui khi đi làm, nhưng cũng chưa thể nghỉ. Một phần vì tiền, một phần vì trách nhiệm, một phần vì sợ người khác thất vọng, và một phần vì chính mình cũng không biết nếu bỏ công việc này, mình sẽ là ai. Nếu vậy, có lẽ hôm nay mình không cần ép bản thân phải đưa ra một quyết định thật lớn. Đôi khi, câu hỏi có nên nghỉ việc không đến quá sớm. Nó đến khi mình còn chưa ngủ đủ, chưa ăn đàng hoàng, chưa nói thật với ai, chưa phân biệt được mình ghét công việc hay mình đang kiệt sức vì cách mình làm việc. Trước khi quyết định, hãy thử chăm sóc mình ở mức căn bản nhất. Ngủ thêm một chút nếu có thể. Ăn một bữa tử tế, không vừa ăn vừa trả lời tin nhắn. Viết ra những điều đang làm mình nghẹt thở. Nói với một người đủ an toàn rằng tôi đang không ổn. Xem lại tài chính của mình một cách bình tĩnh, để nếu cần thay đổi, mình thay đổi bằng sự chuẩn bị, chứ không chỉ bằng cơn tuyệt vọng. Và nếu môi trường thật sự độc hại, nếu sức khỏe tinh thần và thể chất của mình đang bị bào mòn nghiêm trọng, hãy tìm sự hỗ trợ phù hợp từ người thân, bạn bè, chuyên gia hoặc những nguồn lực đáng tin cậy. Chăm sóc mình không có nghĩa là chịu đựng mãi,
Nhưng cũng không có nghĩa là phải đập vỡ mọi thứ ngay lập tức. Nó là học cách đi từng bước mà vẫn giữ được lòng tử tế với chính mình. Vài tháng sau, Minh vẫn còn làm ở công ty đó. Điều này nghe có vẻ không giống một cái kết phim, đúng không? Anh chưa mở quán cà phê, chưa bỏ phố về quê, chưa tìm thấy đam mê rực rỡ nào. Nhưng anh đã bớt khóc trong nhà vệ sinh công ty. Anh ngủ được hơn. Anh có một khoản tiết kiệm nhỏ, gọi là quỹ thở. Để nếu một ngày thật sự cần rời đi, anh không rời đi trong hoảng loạn. Anh cũng bắt đầu học thêm một khóa ngắn về chăm sóc khách hàng doanh nghiệp. Không phải vì muốn trở thành ai đó ghê gớm, mà vì muốn mở thêm một lối đi. Có một buổi sáng, chuông báo thức reo. Minh vẫn không bật dậy ngay. Anh vẫn mệt. Nhưng lần này, anh đặt tay lên ngực, thở một hơi dài, rồi tự nói: hôm nay mình đi chậm thôi. Câu đó nhỏ lắm, không ai nghe. Nhưng với một người đã từng sống nhiều năm bằng cách tự thúc ép, đó là một sự dịu dàng rất lớn. Có thể trưởng thành không phải là lúc mình luôn biết mình phải làm gì. Có khi trưởng thành là lúc mình dám thừa nhận mình đang mệt, mình đang sợ, mình chưa có câu trả lời, nhưng mình sẽ không bỏ rơi bản thân nữa. Công việc là một phần quan trọng của đời sống, nhưng nó không phải toàn bộ giá trị của một con người. Mình có thể có trách nhiệm với gia đình, với công ty, với tương lai, và đồng thời vẫn có trách nhiệm với thân tâm đang cần được lắng nghe. Nếu hôm nay bạn đang ngồi đâu đó sau một ngày dài, lòng nặng trĩu vì không còn vui khi đi làm, nhưng cũng không dám nghỉ, mong bạn đừng vội kết tội mình yếu đuối. Có thể bạn chỉ đã cố quá lâu mà chưa được nghĩ đúng nghĩa. Hãy bắt đầu bằng một việc nhỏ thôi. Thở chậm lại, gọi tên cảm giác của mình, uống một ly nước, nhắn cho ai đó bạn tin, hoặc viết xuống một câu thật lòng. Khi mình nhìn rõ nỗi khổ của mình không còn bị nó kéo đi trong bóng tối. Và từ chỗ rõ hơn đó, từng lựa chọn nhỏ sẽ bắt đầu hiện ra. Cảm ơn bạn đã ngồi lại nghe câu chuyện này cùng mình nói chuyện nhé. Nếu nó chạm tới một phần nào đó trong bạn, hãy ở lại với kênh thêm một chút. Có thể chúng ta không giải quyết được hết mọi mệt mỏi trong một đêm, nhưng ít nhất mình có thể cùng nhau học cách sống nhẹ hơn từng ngày một.